こんにちは、キーです。今日はここホーチミンのグエンフェ通りに来てます。そして今日はここでホーチミンの女性たちに好きな男性のタイプは、そして将来の夫に求める理想の給料はいくらかを聞いていこうと思います。Em tên gì? Dạ em tên Mai, em tên Châu. Em bao nhiêu tuổi? Em năm nay 17. 17 tuổi à? Dạ. Trẻ thế. Em 18. Quê em ở đâu? Dạ Quảng Bình. Em đến đây được bao lâu rồi? Đến Sài Gòn. Từ nhỏ đến lớn luôn. Em thích con trai như thế nào? Chắc là thích người trưởng thành một chút. Chắc là kiểu biết chăm sóc em. Cho anh hỏi em có thể yêu được con trai bao nhiêu tuổi? Cái đó thì chắc em chưa có nghĩ đến. Em Dạ bây giờ em có người yêu chưa? Dạ chưa. chưa luôn. Lương một tháng có cầm bao nhiêu tiền thì lấy được? Cưới người Nhật hay là cưới người Việt Nam? Người Việt Nam, người Nhật vẫn được. Cho bao giờ suy nghĩ được không? Một tháng 10 triệu có được không? Chắc là em không biết nữa. Cảm ơn em nhiều nhé. Ok, em cảm ơn. Thank you. Xin chào. Em tên gì? Em tên Hân ạ. Em bao nhiêu tuổi? Em năm nay 22 ạ. Quê em ở đâu? Dạ em ở Sài Gòn. Thì em là sinh viên à? Dạ em đi làm rồi ạ. Em làm việc gì? Em làm nhân viên cho công ty Yabil ạ. Em thích con trai như thế nào? Em hả? Nếu mà nói chọn á, chọn không có được đâu. Đó cũng là duyên số, nhưng mà em muốn một người kiểu như sao ta? Trưởng thành nè, tinh tế nè, cũng không cần giàu sang gì đâu. Em thích con trai Tây hay là châu Á? Em không biết nữa. Không quan trọng đúng không? Em lấy chồng chưa? Dạ chưa. Chưa. Em đi một Trẻ mình lắm. là anh em. Em thích con trai nhiều tuổi không hay là ít tuổi hơn em? Dạ em thích con trai lớn tuổi hơn em. Tại vì lớn tuổi người ta suy nghĩ nó chững chạc, là chín chắn á, nhiều chuẩn. cái người ta chuẩn á. Lớn thì là bao nhiêu tuổi? 50 tuổi được không? Nếu mà về sau về 50 tuổi á thì cái độ tuổi nó cũng lớn rồi, nhưng mà độ tuổi đó thường thường là lập gia đình hết rồi. Thế thì 40 ok không? Tầm đó 40 hoặc là ba mấy. 40. Tại vì cái độ tuổi 50 nó lớn rồi, độ tuổi đó thường là ai cũng sẽ lập gia đình. Nếu mà không lập gia đình người ta cũng mở tập đúng rồi. Dạ xin chào. Dạ xin chào. Em tên gì? Dạ em tên Ngọc. Dạ em tên Trang. Năm nay em bao nhiêu tuổi? Dạ em 19. Dạ em cũng 19. 19 thì em bây giờ đi học mà? Dạ không, em nghỉ rồi. Bây giờ em là đi làm á? Dạ. Thế rồi. Em làm việc gì? Dạ em ở nhà em phụ mẹ em. Dạ em cũng nghỉ học đi làm luôn. Em thích con trai như thế nào? Con trai Tây, con trai châu Á, em thích trái nào? Em thích trai Việt Nam. Dạ em cũng vậy luôn. Thế thì bây giờ em có người yêu chưa? Dạ em có rồi. Dạ em cũng vậy. Con trai Việt Nam. Ok. Lý tưởng mức lương của đàn ông là bao nhiêu tiền? Thấp nhất là bao nhiêu tiền thấp nhất? Dạ theo em chắc tầm trên 10 triệu. 10 triệu là nuôi được em á? Bao nhiêu cũng được. Càng nhiều càng tốt đúng không? Dạ. Xin chào. Hello. Xin chào. Em tên gì? Thủy. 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 Yes. Dấu hỏi. Dạ. Dấu hỏi. Yes. Dạ em tên Mỹ, dấu ngã. Em bao nhiêu tuổi? Em 22 rồi. Dạ bằng tuổi nhau luôn. Dạ. Quê em ở đây à? Ở đây luôn, dạ quê em. Em thích con trai như thế nào? Em thích con trai Tây hoặc là con trai châu Á? Em thích kiểu châu Á. Dạ. Em cũng vậy luôn. Em thích con trai Nhật không? Dạ hồi đó em đúng thích luôn á. Em thích mấy bạn kiểu style hip hop nhiều hơn. Em thích style hip hop. Em cũng Kiểu gan kiểu mấy cái ban nhạc rock đồ á, kiểu em gan là. Em yêu được đàn ông bao nhiêu tuổi? Đến bao nhiêu tuổi? Bây giờ 50 hip hop star 50 ok không? Không. Em không chịu nổi 50. 40.
thì Tùy. cũng tầm 30 đổ xuống. 30 đổ. Lý tưởng lương của chồng là bao nhiêu, một tháng bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền thì nuôi được em? Theo em thì ví dụ như là nếu như mà có nhà hoặc là có xe sẵn á, thì lương chỉ tầm cỡ 20. Dạ, thấp nhất là 20. Vâng. Còn mà nếu như mà chưa có nhà là còn phải cố gắng nhiều hơn, hai người còn phải cố gắng nhiều hơn. Là kiểu như là trung bình ở khoảng mức đó là kiểu có thể dễ xài. Em thì sao? Em cũng như vậy, tại em cũng Thấp nhất là 20. Dạ, 20. Nhiều, rất nhiều. Arigato gozaimasu. Em tên gì? Em tên là Saki. Saki. Japanim. Japanese name. 日本語わかるの？日本語話せるよ。なんで日本語わかる？日本に行ったことがあるよ。そうなの？はい。日本にどのくらい行ってたんですか？ 3年間高校生終わったら4ヶ月日本のセンターで勉強して後で技能実習生で勉強した技能実習生で行ったそうどんな仕事してたんですか？工場でプラスチックを設計したよ。工場で。はい何県ですか？福岡県。福岡県か。Em là người Sài Gòn à? Không, em là người Quảng Bình. 베트남語話せるの？ ベトナム語anh biết. なんで話せますか？なんで話せますか？もうベトナム。彼女がいるの？いやもうベトナム住んで長い。もう6年住んでるから話せます。どういう男性が好きですか？スタイル？優しいとか。それだけかな。優しいだけでいい。じゃあ見た目は見た目。例えば筋肉があるとか、目が大きいとか。細いの方がいい。細い方が好きなの。ちょっと背が高いと細いの方が背が高くて細いみたいな。Mức lương trong tương lai của em là bao nhiêu tiền? Mức lương trong tương lai của em là khoảng 25 triệu Việt Nam đồng. よかった。今日初めて日本語を話せる人に会いました。Xin chào. Dạ chào. Em tên gì? Dạ em tên Trang. Dạ em tên Huỳnh Anh. Năm nay em bao nhiêu tuổi? 18. Em 20. Thế thì hai người sinh viên. Dạ, Hai người sinh viên. Dạ. Em thích con trai như thế nào? Em thích con trai Tây hoặc là con trai châu Á? Châu Á. Thích con trai giống trai Trung Quốc. Vì sao em thích con trai Trung Quốc? Tại vì trong phim thấy cao cao gầy gầy á, thấy đẹp trai. Lý tưởng mức lương của chồng của em là bao nhiêu tiền? Ít nhất là trên 10 triệu. Dạ em cũng cỡ trên 10 triệu. Dạ. Dạ. Mấy bạn cũng đi làm mà cũng đang đi làm, cái tuổi cũng đang đi làm. Cũng đi làm nên là 10 triệu thì bạn nam vẫn được. Hai vợ chồng đi làm và giúp nhau là ok Tại vì được không? quen cũng ngang tuổi thì tất nhiên người ta cũng đang đi làm rồi. Dạ. Xin chào. Dạ xin chào. Xin chào. Em tên gì? Dạ em tên Hòa. Em tên Diễm. Em là người Sài Gòn. Dạ không ạ. Bọn em ở Tây Nguyên, Đăng Nông ạ. Em sinh sống làm việc ở đây thôi ạ. Em thích con trai như thế nào? Thích con trai như thế nào? Con trai Tây hoặc là con trai châu Á? Châu Á. Châu Á. Em thích con trai như nào? Vui vẻ, hài hước ạ. Với lại cao một chút. Đẹp trai. Hai em chưa lấy chồng được không? Bởi vì trẻ. Dạ. Lương thường chồng của em là bao nhiêu tiền? 30 triệu ạ. Không biết nữa, em chưa biết. Không biết nữa, ok. Anh phong vắng. Xin chào. Em tên gì? Dạ em tên là Lan Anh ạ. Em tên Ly ạ. Em là người Sài Gòn. Vâng. Em thích con trai như thế nào? Con trai rồi. Nói chung là em không quan trọng ngoại hình, yêu là quan trọng nhất là người ta phải yêu mình. Vậy thôi. Em cũng vậy, em cũng vậy. Em có thể. Con trai châu Á và con trai Tây thì em thích trai nào? Trai nào cũng được ạ. Quan trọng là người ta yêu em và em cũng yêu người ta nữa. Mức lương trong tương lai của em là bao nhiêu tiền? Em chưa lấy chồng đúng không? Chưa lấy chồng. Theo em thì nếu như mà ở Việt Nam thì tầm Ở Sài Gòn. ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn thì chắc tầm 20 triệu thì sống. Nếu như mà chưa có con thì tầm 20 triệu. Có con thì căn nhiều hơn. Vâng, chắc cũng nhỉnh hơn, tầm nhiều hơn. Nhưng mà 30, 40. Thank you so much. Arigato.
ありがとう。Em tên gì? Dạ em tên Hương. Dạ Mai Thi. Em năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ 17 tuổi. Dạ 27. Hai là hai Chị em. chị em. Chị em. Em là người ở đây. Dạ dạ. Em thích con trai như thế nào? Lạnh lùng. Con trai lạnh lùng. Cool. Con còn nhỏ quá. Em không có cool. Em thích con trai Tây hoặc là châu Á. Châu Á. Dạ châu Á. Nếu mà lấy chồng thì em yêu được con trai bao nhiêu tuổi? Ví dụ 50 tuổi thì em lấy chồng ok không? Là chồng 50 tuổi. Em thích tầm khoảng lớn em 10 tuổi đổ lại. Là ví dụ em 27 là tầm 37 đổ lại. Dạ nhỏ hơn nhỏ hơn. Em ok. Lý tưởng lương chồng của em là một tháng bao nhiêu tiền? Tầm khoảng 15. Em cũng nghĩ vậy. Thank you. ありがとう。ということで今日はここのホーチミンのグエンフェ通りでベトナム人女性たちに好きなタイプと将来の夫に求める理想の給料を聞いてきました。僕が思ったのはやっぱホーチミンの方がセクシー系が多いですね。色でいうと黒くてでもうなんか本当体のラインが分かるみたいなのすごいみんな来てますね。それはいいとしてですね、意外だったのはあと理想の給料ですけど、ハノイの時みたいにあんまりこうもう私の給料の4倍とかちょっとものすごい金額言う子があんまりホーチミンはいなくて、思ったより最後謙虚だなって思いました。僕がもうちょっとインタビューしたりなかったのもあるかもしれないですね。それもあるしちょっと聞き方もあったかもしれないです。それにしても、謙虚でしたね。思ったよりもっとこう派手にもうチャムチヨとか50万円とか言ってくれるかと思ったんですけど、そういうことはなくて、むしろなんかハノイの女の子より現実的なこう20とか30とかそういう数字を言ってくれる子が多かったですね。ハノイの子たちに聞いた数字と合わせてもやっぱり将来の夫に求める理想の1ヶ月の給料はだいたい20ミリオン30ミリオンっていう子が一番多かったですね。なので日本円でいうと10万円から15万円の間が理想っていう子が一番多かったです。でもそれでもやっぱり子供がもっといるんならもうちょっと欲しいっていう子もいましたね。ということで今回の、ホーチミングエンフェ通りのインタビューはこれまでです。面白かったらチャンネル登録お願いします。ありがとうございました。